Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Cũng như bất kỳ quốc gia trên thế giới, Việt Nam cũng có những hacker luôn tồn tại và hoạt động với nhiều mục đích khác nhau. Không thể phủ nhận rằng hacker đều là những bậc anh tài của không gian mạng. Họ chỉ cần ngồi trước bàn phím, gõ những ký tự thì có thể làm điêu đứng không ít người, thậm chí là gây thiệt hại kinh tế nặng nề cho những nạn nhân của họ. Tuy vậy, một vài trong số đó lại có những hành động khác biệt. Cụ thể, trong thời gian qua, một số hacker Việt đã thực hiện vài vụ tấn công khá kỳ lạ, làm nhiều người khó hiểu, thậm chí chúng còn bị coi là điên rồ. Vậy đó là những cuộc tấn công nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 vụ tấn công điên rồ nhất của hacker Việt Nam nhé! 7. Tấn công hàng loạt website sân bay. Không biết các bạn có nhớ đến sự kiện diễn ra vào năm 2017, website của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cùng một loạt website của các hãng hàng không quốc tế Đà Nẵng, Phú Quốc, Rạch Giá, Tuy Hòa bị tin tặc tấn công, thay đổi giao diện để lại thông báo của tin tặc. Có thể các bạn biết về sự kiện này, nhưng chắc các bạn cũng không thể nào ngờ vụ việc này lại được gây ra bởi hai hacker chỉ mới 15 tuổi và còn ngồi trên ghế nhà trường. Đúng là tài không đợi tuổi phải không nào? Trong khi phần đông những đứa trẻ ở độ tuổi đó chỉ lo việc học hành, còn hai em học sinh này lại làm được những điều mà phần đông học sinh không làm được. Tuy chỉ thực hiện với mục đích thích khám phá, mong muốn thể hiện, khoe khoang thành tích trong giới hacker, và tất nhiên hành động của các em đã bị giáo huấn nghiêm khắc, nhưng không thể phủ nhận tài năng vì các em đã hạ nhục một hệ thống được đầu tư bài bản với những con người được đào tạo chuyên sâu. Các bạn có nghĩ đây là những thần đồng không? 6. Tấn công tổ chức Anonymous. Chúng ta đều biết Anonymous là nhóm tin tặc đứng đầu trong danh sách những nhóm tin tặc nổi tiếng nhất thế giới. Anonymous sở hữu khối thành tích đáng gờm khi đã từng tấn công vào các trang web của CIA, FBI, NATO, Liên Hiệp Quốc, Malaysia, Singapore, tập đoàn Sony. Thế nhưng các bạn có biết không, có một nhóm hacker Việt đã can đảm vuốt râu cọp khi thực hiện một phi vụ tấn công vào các trang web chat chính thức của nhóm hacker Anonymous, khiến họ không thể truy cập. Mặc dù vậy, danh tính 5 thành viên với tuổi đời từ 18 đến 23 đã nhanh chóng được Anonymous lùng ra. Nói về hành vi tấn công của 5 hacker là người Việt, tài khoản Fisher, một thành viên của Anonymous cho biết, đây đơn thuần là những hacker trẻ tuổi, còn non kinh nghiệm. Thậm chí, Fisher cho rằng có thể 5 bạn trẻ này đều đang ngồi trên ghế nhà trường và chưa hề nhận thức được những hành động của mình. Tuy rằng đây là hành động khá điên rồ, nhưng nó cũng cho thấy rằng các hacker Việt không phải hạng vừa khi có thể phát hiện và tấn công các lỗ hổng trong trang web của Anonymous. 5. Phát tán mã độc trên Facebook. Một trong những vụ tấn công điên rồ nhất của hacker Việt Nam chính là hành động phát tán mã độc trên Facebook. Theo Facebook, nhóm hacker từ Việt Nam sử dụng 3 hình thức tấn công chính, gồm Social Engineering, tấn công qua ứng dụng Android và tấn công qua việc phát tán mã độc trên website. Facebook cho biết đã theo dõi nhóm tin tặc này nhiều năm. Trong cáo buộc mới nhất, mạng xã hội lớn nhất thế giới cho biết đã tìm thấy mối liên hệ của nhóm hacker này với CyberOne, một công ty công nghệ thông tin có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, CyberOne Group mới đây đã trả lời Reuters thông qua fanpage rằng họ không liên quan đến nhóm tin tặc trên. Tuy vậy, hành động này được xem là nhằm mục đích đánh cắp thông tin người dùng và chiếm tài khoản. Chính vì điều này, Facebook đã thực hiện một số biện pháp nhằm ngăn chặn hành động của các nhóm tin tặc, như xóa các liên kết được chia sẻ trên Facebook, xóa tài khoản của nhóm và thông báo đến những người dùng bị tấn công. 4. Hacker Việt Nam tấn công BMW. Một vụ tấn công của hacker Việt cũng khá nổi đình đám vào năm 2019. Các bạn có biết đó là sự kiện nào không? Nhóm hacker có tên Ocean Lotus, được cho là người Việt Nam, đã tấn công hệ thống của BMW. Nhóm hacker này đã cài công cụ có tên Cobalt Strike nhằm tạo cửa hậu, truy cập vào mạng nội bộ của hãng xe Đức để thu thập thông tin bí mật. Thế nhưng núi này cao thì còn núi khác cao hơn. Các vụ tấn công nhanh chóng bị chuyên gia bảo mật của BMW phát hiện. Tuy nhiên, thay vì hành động ngay, nhóm chuyên gia này đã âm thầm theo dõi trước khi chặn hoàn toàn hành động của nhóm hacker vào cuối tháng 11 năm 2019, và hành động xâm nhập phi pháp của nhóm hacker Việt không gây tổn hại gì cho BMW. Trước đó, nhóm hacker này cũng đã tấn công được mạng lưới của Hyundai, nhưng không công bố chi tiết vụ tấn công này. Theo các báo Đức, nhóm hacker Ocean Lotus tấn công nhắm vào các công ty trong ngành xe hơi. Hành vi tấn công của nhóm này có thể liên quan đến ăn cắp sở hữu trí tuệ. 3. Hacker Việt Nam tấn công website Trung Quốc. Khi nhắc đến những vụ tấn công điên rồ nhất của hacker Việt, không thể bỏ qua sự kiện hacker Việt tấn công các website Trung Quốc.
vì bức xúc với việc nước này đưa giàn khoan HD981 xâm phạm lãnh hải Việt Nam vào năm 2014. Bằng hình thức từ chối dịch vụ DDoS, các hacker Việt Nam đã tấn công vào trang web của một số công ty Trung Quốc, chỉ với mục đích khẳng định chủ quyền về Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam. Các vụ tấn công chưa nhắm đến những website lớn, trang báo mạng hay website của tổ chức, cơ quan nhà nước. Thế nhưng sau hành động sốc nổi của những hacker Việt, nước ta đã phải hứng chịu trận đánh trả dữ dội của các hacker Trung Quốc. Hàng trăm website lớn nhỏ của các doanh nhân, cá nhân, tổ chức ở Việt Nam bị các hacker Trung Quốc tấn công, làm tê liệt, mất dữ liệu. Khi đó, không ít người lo rằng về việc nổ ra cuộc chiến tranh mạng. Tuy nhiên, mọi việc cũng lắng dịu. 2. Hack fanpage người nổi tiếng. Hiện nay, Facebook đã cố gắng bảo vệ người dùng bằng cách nâng cao bảo mật cho tài khoản của họ, nhưng đâu đó vẫn còn kẽ hở để hacker cao tay có thể len lỏi vào và đánh cắp chúng. Hẳn các bạn còn nhớ dòng trạng thái mà hacker sau khi hack tài khoản Facebook Quang Hải đã viết rất nhẹ nhõm rằng mình vào chơi tí thôi chứ không lấy Facebook luôn đâu. Tuy nhiên, chính thủ phạm này đã lan truyền những vấn đề cá nhân trên Facebook, khiến Quang Hải hướng búa rìu dư luận từ không ít người. Ngoài ra thì còn rất nhiều fanpage người nổi tiếng có tích xanh bị hacker Việt Nam chiếm giữ. Tiêu biểu là fanpage của cầu thủ Chelsea, Branislav Ivanovic. Hacker dùng lắm chiêu trò đối với tài khoản này, từ việc mạo nhận Ivanovic lấy lại được tài khoản Facebook, rồi lại tung ra những lời lẽ vờ vịt, trêu ngươi. Khi cho rằng biết hack mà là không biết trả kiểu gì cho khổ chủ. Trước đó, tài khoản Ivanovic còn được rao bán, rồi được dùng để livestream bán hàng. Và có đối tượng tự nhận đã mua lại tài khoản này và còn có giấy tờ hẳn hoi. 1. Tấn công công ty Mỹ. Nói đến các hacker đình đám của Việt Nam, không thể bỏ qua cái tên Ngô Minh Hiếu, hay còn gọi là Hiếu BC, sinh năm 1989 tại Gia Lai. Anh là một hacker khét tiếng, từng tạo dựng một hệ thống bán thông tin cá nhân lớn khiến an ninh mạng của nước Mỹ rúng động. Vào năm 2013, mật vụ Mỹ USSS lần đầu tiên thành công trong việc bắt giữ một tội phạm mà họ coi là không ai gây tổn hại về tài chính cho các công dân Mỹ nhiều hơn là Ngô Minh Hiếu. Người sở hữu trang web mua bán thông tin cá nhân lớn nhất thế giới với thông tin cá nhân của hơn 200 triệu người Mỹ và người Nhật. Với các phi vụ đánh cắp và mua bán thông tin này, Ngô Minh Hiếu kiếm được tổng cộng gần 2 triệu đô la Mỹ. Những công ty từng là nạn nhân của Hiếu BC có thể kể đến như Microbit, công ty báo cáo tín dụng tiêu dùng, Covertor, công ty chuyên tổng hợp hồ sơ tòa án, TLO, một công ty môi giới dữ liệu khác. Năm 2013, Ngô Minh Hiếu bị đặc vụ Mỹ bắt giữ tại đảo Guam và sau đó anh lãnh án 13 năm tù giam. Ngày 20 tháng 11 năm 2019, Ngô Minh Hiếu được thả tự do sớm hơn 4 năm so với dự kiến. Anh trở về quê hương vào ngày 4 tháng 8 năm 2020 và tháng 12 năm 2020, Hiếu trở thành chuyên gia giám sát của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Việt Nam trong sự khích lệ của nhiều người. Ngô Minh Hiếu bày tỏ, hy vọng những hacker ngoài kia có thể học hỏi được điều gì đó từ kinh nghiệm của tôi. Hy vọng họ sẽ dừng những việc đã làm và sử dụng kỹ năng của mình để giúp thế giới tốt đẹp hơn. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.